Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Năm 2024, núi Côn Luân và núi Ai Lao cùng lúc xuất hiện động đất kỳ lạ. Sau động đất, những vết nứt bí ẩn xuất hiện trên núi ở hai nơi. Những người đi vào khe nứt đều điên rồi. Họ điên rồi nói có một cái gì đó trong khe. Đừng vào nữa. Một tháng sau, đoàn thám hiểm lại vào vết nứt. Đối mặt với Lai Sờ Chim, một nhà khảo cổ học đột nhiên tỏ ra sợ hãi, la lên là tình yêu. Đúng vậy, trái đất là một cái lồng. Hãy lên mặt trăng ngay lập tức. Sau đó tín hiệu Lai Sờ Chim lập tức bị cắt. Tôi lập tức gọi điện thoại cho anh trai, bởi vì hắn là thành viên của đoàn thám hiểm khe nứt núi Côn Luân. Nhưng dù tôi có cố gắng thế nào, điện thoại của anh trai tôi luôn ở trạng thái tắt máy. Kỳ lạ hơn nữa là anh trai mất tích gửi một vòng kết nối bạn bè kỳ lạ. Hình ảnh là một bức tranh tường kỳ lạ, xung quanh một người phụ nữ mặt hổ. Quỳ bái rất nhiều người là tay rắn thân quái vật. Hóa ra trái đất là một cái lồng. Rời khỏi trái đất đi. Cái lạnh thấu xương đã hoàn toàn tấn công tôi. Tại sao anh trai và đội khảo cổ đó đều nói điều tương tự? Để tìm ra sự thật về sự mất tích của anh trai, tôi đến đồn cảnh sát địa phương ở núi Côn Luân báo cảnh sát. Nhưng ngay lập tức một điều gì đó khủng khiếp hơn ập đến. Cảnh sát nói với tôi, theo thông tin đăng ký hộ gia đình, tôi là con một, không có anh trai. Lúc đó, sự hỗn loạn hoàn toàn chiếm lấy tôi. Tôi lập tức lấy ra tìm kiếm máy móc, nhưng bất kể tôi cố gắng thế nào, tôi không thể tìm thấy bất cứ điều gì về anh trai tôi. Bằng chứng tồn tại, ảnh lịch sử trò chuyện WeChat. Vòng tròn bạn bè đều biến mất. Ngoại trừ tôi, ngay cả cha mẹ cũng quên mất sự tồn tại của anh trai. Cứ như thể anh ấy chưa bao giờ đến thế giới này. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Khoảng một tuần sau nhận được một gói hàng bí ẩn. Trong gói hàng có một cái Asiber. Bên trong Asiber là các video clip rời rạc. Hình ảnh đầu tiên là một bức tường núi cao khoảng 500 m. Ở vị trí khoảng 200 m trên vách núi, có một vết nứt rộng 2 m và dài 100 m. Trong khe nứt tối đen, nhưng thỉnh thoảng có một ánh sáng xanh kỳ lạ lóe lên. Hình ảnh thứ hai là một quá trình rung lắc liên tục. Máy quay video đã vào vết nứt rồi. Trong khe nứt tối tăm, lúc này chỉ có ánh sáng từ đèn pha. Khác với video trước, video này bắt đầu xuất hiện tiếng ồn rõ ràng. Ngoài một số cuộc trò chuyện của con người và một âm thanh lạ, giống như tiếng thở của một sinh vật nào đó. Video thứ ba cũng là màn hình cuối cùng, lắc liên tục, cảnh tượng rất hỗn loạn, nhưng có thể thấy người ghi âm đã đến đáy của vết nứt. Trong video toàn tiếng la hét và khóc lóc, âm thanh rất ồn ào. Tôi chỉ nghe rõ một câu: tôi thấy Hằng Nga rồi, hắn đang đến. Hãy lên mặt trăng càng sớm càng tốt. Sau khi xem video kỳ lạ này, cái lạnh buốt thấu xương hoàn toàn tấn công tôi. Tại sao người trong video lại nói nhìn thấy Hằng Nga? Và bất cứ ai đi vào dạn nứt đều đề cập đến việc lên mặt trăng. Mặt trăng và vết nứt này có liên quan gì? Ngày càng nhiều bí ẩn. Tôi bắt đầu lên mạng, cố gắng tìm ra mối liên hệ giữa những manh mối này. Nhưng manh mối trên mạng đều rất phân tán, rất khó để kết hợp với nhau. Cuối cùng trong trò chơi nhìn thấy một cái tên quen thuộc, Trừ Tây Vương Mẫu. Điều đó nhắc tôi nhớ câu chuyện đầy đủ của Hằng Nga. Ghi lại của Hoài Nam tử thời Tây Hán, Hậu Nghệ đã xin Tây Vương Mẫu về thuốc trường sinh bất tử. Mượn quần áo để bay lên mặt trăng. Có nghĩa là Hậu Nghệ lấy được thuốc từ Tây Vương Mẫu, thuốc trường sinh, nhưng Hằng Nga trộm của anh ta và bay lên trên mặt trăng. Sau đó tôi kiểm tra thông tin của Tây Vương Mẫu. Khoảnh khắc tôi đột nhiên nhận ra một điều rất đáng sợ khi suy nghĩ một ghi chép chi tiết hơn về Tây Vương Mẫu. Lần đầu tiên được nhìn thấy ở Sơn Hải Kinh Đại Hoang Tây Kinh, bản gốc. Bờ cát lún, dãy Thái Sơn có ngọn núi tên là Côn Luân, còn gọi là Tây Vương Mẫu. Núi này mọi thứ đều có, ý nghĩa đại khái là phía nam biển Tây có cát lún, có một nơi gọi là núi Côn Luân, có một người phụ nữ mặt hổ ở đó, tên là Tây Vương Mẫu. Ngọn núi này chứa đựng mọi thứ trên thế gian. Cho đến giây phút này tôi mới hiểu được Côn Luân, tất cả các manh mối của vết nứt, tất cả đều chỉ vào một nhân vật chủ chốt. Đó chính là Tây Vương Mẫu trong truyền thuyết. Chẳng lẽ hy vọng chúng ta thật sự tồn tại trong hiện thực sao? Nhưng tại sao họ lại bảo chúng ta nhanh chóng bay lên mặt trăng? Nếu năm đó Hằng Nga bay lên mặt trăng cũng là sự thật, vậy Hằng Nga đã sống trên mặt trăng hàng ngàn năm. Tại sao con người lên mặt trăng nhiều lần không bao giờ tìm thấy dấu vết của cô ta? Những video này là ai gửi cho tôi? Yêu vết nứt của núi Ai Lao và núi Côn Luân có liên quan gì? Vậy để tìm kiếm về anh trai mất tích, mối liên hệ sót lại, đoàn thám hiểm mà tôi tổ chức quyết định sẽ khởi hành sau một tuần nữa, đi sâu vào khe nứt núi Côn Luân để tìm hiểu. Nhưng chỉ một ngày trước khi khởi hành, một người đàn ông có bộ râu xoăn xuất hiện trước cửa nhà tôi. Người đàn ông này trong trạng thái tinh thần rất tệ, tự xưng là thành viên của đội khảo cổ của anh trai tôi. Lát nữa lại điên cuồng đập đầu, giống như nhìn thấy một cái gì đó khủng bố. Luôn thì thầm đừng đi nữa. Đừng đi nữa, Tây Vương Mẫu không chớt, ra khỏi đây, trái đất là một cái lồng. Tôi dẫn anh ta vào nhà, không ngờ anh ta đột nhiên không kiểm soát vẽ trên tường nhà. Graffiti điên rồ trên tường và trần nhà. Tôi đã cố gắng tìm một số manh mối, nhưng những bức vẽ đó quá nguệch ngoạc. Tôi chỉ có thể hiểu được một bức tranh trông giống như một người phụ nữ mặt hổ. Người phụ nữ này giống hình trong vòng bạn bè trước đây của anh trai. Người phụ nữ trong bức tranh chính xác, thân hổ mặt người,
Đó là khi tôi nhận ra, người phụ nữ này rất có thể là Tây Vương Mẫu trong truyền thuyết. Bởi vì trong bản Sơn Hải Kinh đầu tiên, Tây Vương Mẫu chính là một cái người mặt hổ thân quái vật. Người ta luôn cảm thấy Tây Vương Mẫu là một hình tượng đoan trang, bị ảnh hưởng bởi truyền thuyết của Mục Thiên Tử. Bởi vì chính trong cuốn sách này, hy vọng chúng ta nhìn nhận hình ảnh của một vị thần nửa người nửa thú, trở thành một phụ nữ giàu có và đa tình. Nhưng nguyên nhân là gì? Các ghi chép trong hai cuốn sách rất khác nhau. Mục Thiên Tử nguyên văn ghi chép, 3.000 năm trước, Chu Mục Vương từng dẫn đầu 7 người tài giỏi, suốt chặng đường vượt núi băng sông, tiến về phía Tây đến vương quốc của Tây Vương Mẫu. Tây Vương Mẫu thiết yến tiệc, chúc rượu đáp lễ, cuối cùng cầu được tiên dược bất tử. Một câu nói đột nhiên lóe lên trong đầu tôi như tia chớp. Chu Mục Vương chưa chết, chẳng lẽ Chu Mục Vương thật sự không chết? Truyền thuyết là sự thật, hắn thật sự cầu được tiên dược. Cho nên hắn ra lệnh hậu thế, sửa đổi tất cả các ghi chép về hình ảnh của Tây Vương Mẫu. Mục đích là để tôn vinh người yêu của anh ấy. Không biết tại sao, khoảnh khắc đó tôi đột nhiên cảm thấy vô cùng phấn khích, bởi vì nó rất có thể sẽ là một khám phá đi vào lịch sử nhân loại. Đáng buồn là lúc đó tôi không nhận ra, và vết nứt khủng khiếp đó sẽ là tôi, một quyết định hối hận nhất đời. Tôi nhớ lúc đó tôi và đồng đội, khi cảm thấy vết nứt, một trận động đất rất nhỏ lại xảy ra. Nhìn ngọn núi nhấp nhô đó hơi rung chuyển, tôi đột nhiên có một cảm giác kỳ lạ. Hình như không phải động đất trong hang động, mà là hang động gây ra động đất. Tôi đột nhiên bị những suy nghĩ kinh khủng của mình, sợ hãi tại chỗ. Làm sao có thể? Sao núi có thể có sự sống? Khi cảm nhận được vị trí vết nứt, trời đã tối rồi. Chúng tôi quyết định nghỉ một ngày ở làng dưới núi. Sáng hôm sau chính thức vào vết nứt. Núi Côn Luân quả thật là một nơi rất đẹp. Ngôi làng dưới núi cũng có phong cảnh đẹp, phong tục dân gian đơn giản. Lúc đó, dân làng địa phương đã tiếp đón chúng tôi rất nhiệt tình. Mọi thứ ở đó đều ổn. Điều duy nhất khiến tôi cảm thấy kỳ lạ là quần áo của dân làng ở đây rất cổ xưa, trông không giống kiểu trang phục hiện đại. Và trên tất cả quần áo, tất cả đều khắc một con quái vật nửa người nửa rắn. Sau bữa tối, trưởng làng dẫn chúng tôi đi tham quan làng. Tôi tìm thấy một bàn thờ kỳ lạ ở giữa làng. Bên cạnh bàn thờ là một bức tượng đá khổng lồ. Bức tượng là một ông già, cầm một công cụ tương tự như một cái rìu. Phản ứng đầu tiên của tôi là bức tượng này hình như đã thấy ở đâu đó, nhưng trong chốc lát lại không nhớ ra nữa. Đêm đó, tôi lập tức lên mạng để phân biệt. Không ngờ lại phát hiện ra một sự thật bất ngờ. Chúng ta đều đã thấy bức tượng này trong bài học của trường tiểu học. Ông già đó không phải ai khác, người nổi tiếng lẫy lừng, Ngu Công. Lúc đó, tôi chợt nhớ đến anh trai đã từng nói với tôi về anh ấy vài năm trước. Một sự kiện đã qua. Hắn nói với tôi hắn từng được bạn gái cũ mời về quê để gặp bố mẹ. Không ngờ, cha mẹ của bạn gái hóa ra là hậu duệ của Ngu Công. Tôi nhớ lại anh trai tôi đã từng nói với tôi. Khám phá bất ngờ, ngôi làng mà anh trai mô tả hình như giống hệt ngôi làng trước mắt. Cùng một bức tượng, trang phục giống nhau, thậm chí giống như người sống. Nhưng lúc đó tôi chỉ nghĩ đó đều là chuyện đùa của anh trai, chỉ là cái cớ để anh ấy chia tay với bạn gái. Giờ xem ra tất cả chuyện này có thật không? Cuộc thám hiểm này của anh trai có thể là vô hình khác không? Nhưng tất cả dường như được liên kết với nhau. Nhưng có một chút cũng không giải thích rõ ràng. Ngôi làng mà anh trai tôi nói đến rõ ràng là xa xôi ngàn dặm ở Vân Nam. Làm thế nào và sự tồn tại dưới núi Côn Luân trước mắt liên kết với nhau? Vân Nam, núi Ai Lao, rõ ràng là làm cho tôi luôn cảm thấy tất cả như thể bị cái gì đó tác động. Tôi lập tức tìm thấy dân làng, cho hắn biết tên của anh trai tôi. Chẳng mấy chốc ý tưởng của tôi đã hiệu quả. Tất cả dân làng sau khi nghe tên anh trai tôi, khuôn mặt trong nháy mắt lộ ra vẻ mặt cực kỳ không tự nhiên, nhưng nhanh chóng nói rằng họ không biết người trong ảnh. Nhưng tôi biết, những dân làng này rất có thể trên là người duy nhất còn biết anh trai tôi. Chắc họ đang che giấu điều gì đó. Khi ngủ đêm đó, tôi mơ hồ, dường như nghe thấy một tiếng thở nặng nhọc, cũng xa cũng gần. Ngày hôm sau thời tiết rất tốt. Khoảnh khắc đó, cuối cùng tôi cũng nhìn rõ vết nứt đó trông như thế nào. Vết nứt nằm ở giữa vách núi, nó giống như một vết nứt từ một cái rìu. Thông thường không thể đến được vết nứt, chỉ có thể dựa vào dây treo để khám phá vị trí vết nứt. Khi chúng ta đến chỗ nứt, mới phát hiện bên trong vết nứt hoàn toàn tối đen, không thể nhìn thấy bên trong trông như thế nào. Thật kỳ lạ, trên đỉnh đầu rõ ràng là mặt trời chói chang, nhưng khi ánh sáng mặt trời chiếu vào vết nứt, như thể có thứ gì đó nuốt chửng ánh sáng. Điều kỳ lạ hơn là, thông thường, gió trong hang động là từ trong ra ngoài, hoặc là vào hang từ bên ngoài. Nhưng khi vết nứt mở ra, rõ ràng cảm giác được gió này hình như là một vào một ra, như thể ngọn núi đang thở. Lúc đó, có một linh cảm rất không rõ ràng chiếm lấy tôi. Sau khi nhóm thảo luận, chúng tôi vẫn quyết định dựa vào đèn pha trên cao để tìm đường vào vết nứt. Không gian bên trong rất lớn, nó còn lớn hơn cả ngọn núi. Nó không giống như nó được hình thành tự nhiên chút nào. Qua đèn pha, chúng tôi đã thấy rõ bên trong vết nứt. Ở đây có rất nhiều kiến trúc cổ,
Trên tường cũng có thể nhìn thấy những bức tranh tường cổ. Không nghi ngờ gì, trong những bức tranh tường, tôi tìm thấy cái anh trai tôi gửi trong vòng kết nối bạn bè. Một người phụ nữ mặt hổ. Xung quanh quỳ lạy rất nhiều người tay rắn thân quái vật. Có lẽ là sau khi đi được khoảng cách khoảng 100 mét, cuối cùng chúng tôi đã tìm thấy một số xác người thối rữa. Đánh giá từ thẻ tên trên xác chết, chắc là một số thành viên trong nhóm trước đã vào vết nứt. May mà trong đó không có tên anh trai tôi. Chúng tôi lập tức tìm kiếm xung quanh, muốn xem có manh mối nào hữu ích không. Cuối cùng trong ba lô của một thành viên trong nhóm, tìm thấy một quyển sổ ghi chép. Trên sổ ghi chép có chữ cực kỳ mèo mó, ghi lại một số nội dung lạ. Chúng tôi đã mất một thời gian dài, chỉ vừa mới phỏng đoán ra. Tương ứng là hàng Nga, thuốc bất tử. Mặt trăng, xác nữ bà câu nói đó là hàng Nga đã được phát hiện từ lâu rồi. Tin đồn là sự thật. Do thông tin đã kiểm tra trước đó, tôi biết những chữ này. Những gì muốn thể hiện thực sự có nghĩa là gì. Nhưng điều gì sẽ khiến những người đến đây này bị rớt ở đây rồi? Lúc đó đã không quản được nhiều như vậy. Ý tưởng của tôi là mặc kệ. Thật là một sự thật kinh khủng. Vấn đề lớn là có nghĩa. Nhưng cuối cùng tôi phát hiện trên thế giới này có những chuyện còn đau đớn hơn cả cái chết. Khi đội ngũ tiếp tục đi sâu hơn, cảm giác sợ hãi không thể giải thích đó ngày càng trở nên thực tế hơn. Không, chỉ mình tôi cảm thấy thế. Một số thành viên trong nhóm không thể chịu được cảm giác quay lại giữa chừng rồi. Một số thì có vấn đề về tinh thần, họ không đi nữa, mà là ở lại tại chỗ ôm đầu. Như thể nhìn thấy một nửa sự tồn tại cực kỳ đáng sợ. Khoảng nửa tiếng sau, 3 người, kể cả tôi, cuối cùng cũng đến cuối vết nứt. Và tôi đã nhìn thấy thế giới. Sự thật kinh khủng nhất của vũ trụ này. Đó là một sinh vật khổng lồ. Xung quanh là những con vật dính. Thật khó để tôi mô tả cho bạn cảm giác thực sự lúc đó. Chỉ có thể nói như lúc đó. Xung quanh đều là trầm cảm không thể tả nổi, trộn lẫn với sự gián đoạn là mạnh mẽ. Âm thanh hỗn loạn. Cảm giác như có vô số người, con bọ dã thù hướng về phía tôi từng chút. Tôi cảm thấy như mình sắp chết. Đây không phải là chuyện sợ hãi hay không sợ hãi. Đây là một bắt nguồn từ cấp độ linh hồn. Sợ hãi ở cấp độ tiềm thức. Đó là sự phụ thuộc của con người đối với một số bản năng sinh tồn cổ xưa. Sợ bóng tối. Tôi dường như nhìn thấy vô số dân làng biến thành quái vật nửa rắn. Họ cùng nhau quỳ gối trước nỗi kinh hoàng đó. Xung quanh sinh vật, đội nhóm đã biến mất. Đèn pha của tôi cũng tắt. Tôi thừa nhận tôi là một kẻ hèn nhát bởi vì tôi đã bỏ chạy. Tôi không muốn tiếp tục nữa, không muốn tiếp tục cái gọi là sự thật kia. Tôi không biết tôi đã chạy bao lâu. Tôi chỉ biết khi mọi người tìm thấy tôi đang nằm dưới chân núi Ai Lao. Từ ngày đó, các vết nứt ở cả hai nơi đã biến mất. Mọi người không thể giải thích được, chỉ có thể đổ lỗi cho nhầm địa chỉ. Nhưng tôi là người duy nhất biết chuyện gì đã xảy ra. Chỉ có tôi biết thế giới thực đằng sau. Thật là một sự tồn tại khủng khiếp được che giấu.